bạn. Hôm nay mình sẽ nấu phở bò viên nha. Đây là cái xương bò mình luộc với chút xíu muối nha. Bỏ vào một muỗng muối nhỏ cỡ nhiêu đây nè. Mình bỏ vào. Mình nấu cho nó sôi nước, cái nước này đi ha. Khi bạn thấy nó sôi như vậy nè, mình bắt nó xuống rửa sạch cái xương nha. Mình có thể xài xương bò ống hoặc là đuôi bò cũng được nha. Sau khi mình rửa sạch xương bò, mình đổ nước vô và mình bắt lên bếp nha. Cái nồi này mình sẽ nấu là 6 hoặc 7 tô phở nhé. Sau đó bạn nướng cái củ hành tây á ở trong cái lò niêu 10 phút, bạn bỏ vô nha. Cái nước này mình nấu trong khoảng 1 tiếng, lửa nó cỡ 7-8 nha. Sau đó cái thịt bò mình sắc mỏng. Thịt bò này bạn mua về bạn để nó còn hơi cứng cứng á, khi bạn sắc nó dễ hơn. Hành lá và củ hành thì mình sắc mỏng như thế này. Còn bò viên á, mình mua cái loại cục lớn á là bò viên Tây Hồ hoặc là bò viên gân. Nè bạn, đây là cái bịch bò viên Tây Hồ nè. Bạn có thể mua ở tiệm Korea hoặc tiệm Asian cũng có. Okay. Cần cái bánh phở tươi cái loại này nè nha. 1 tiếng á, bạn thấy nó sôi như vậy nè. Bắt đầu mình lấy cái gia vị hiệu ông già quê hương nè. Đó. Nó ở trong này nó có cái bao. Mình lấy cái bao ra ha. Mình đổ tất cả cái gia vị vào trong này. Và mình cột nó lại. Và mình bỏ nó vô đây trong vòng 15 phút nha. Sau 15 phút á, mình lấy cái bọc này ra nha. Tại vì mình để lâu quá mùi nó rất là nồng, nó không ngon. Bạn mua cái cốt phở bò này nè. Đó. Thì cái nồi này á, là 6-7 tô thì bạn để nó phân nửa cái này. Phân nửa, còn phân nửa này nè, bạn để nó vô, bạn để cái gia vị vô. Thì ở trong này nó cũng có cái bọc mà để mà mình bỏ vô cho nước nó thơm á, thì mình bỏ vô trong vòng 5 phút mình lấy nó ra. Sau đó mình bỏ cái hộp gia vị, nửa hộp gia vị cốt phở bò này vô ha. Sau 5 phút bạn lấy cái bọc này ra nha. Tại vì hai cái gia vị này mình bỏ vào như vậy á, mình thử nhiều rồi, nếu mà mình để cái gia vị này không á thì cái bò nó không có ngon. Mà mình để thêm cái gia vị kia vô nữa cho nó rất là ngon. Cho nên mình kết hợp giữa hai cái. Còn nếu bạn không có, bạn có thể xài nguyên cái hộp cốt phở bò với cái gói gia vị này cũng được. Bắt đầu mình để cái gia vị vô ha, nửa hộp cái hộp gia vị đó mình bắt đầu mình bỏ nó vô. Sau khi mình để gia vị vô, sau khi mình bỏ cái gia vị, nửa hũ gia vị vào thì mình sẽ cho vào, mình sẽ nêm. Nếu mà bạn cảm thấy nó lạc hoặc là cái gì á thì mình sẽ thêm vào đây nửa muỗng cà phê muối, muỗng nhỏ thôi nha. Và 2 muỗng đường phèn. Nhưng mà theo mình làm 6-7 tô thì mình làm như thế này thì ra cái nước nó rất là ngon. Bạn làm tùy theo khẩu vị của mình. Nếu bạn muốn ngọt, muốn mặn chút thì bạn thêm chút xíu muối thì ok. Còn muốn lạc thì như vậy là đủ rồi. Ok. Sau 5 phút sau thì nước phở đã hoàn thành. Thì tổng cộng mình nấu cái nồi này là 1 tiếng 45 phút. Bạn muốn ăn cái xương bò đó thì bạn cứ để lửa riu riu thì nó mềm, sau đó mình ăn sao cũng được, không có sao. Đó mình múc nước này nè qua bên cái nồi nhỏ đủ cho 1 tô phở ha. Cái này là giò viên mà bự mà mình sắc làm 4 á, mình bỏ cho đủ 1 cái tô thôi. Đỡ bên đó, bên này mình mở nước sôi. Bên đây mình để nước sôi rồi cái mình thả bánh phở vào.
khi nước sôi á, bạn bỏ bánh phở vào, trộn đều nó xong cỡ như vậy. Trộn nó là lấy ra liền nha, không là bánh phở nó sẽ mềm. Trộn nó đều như vậy mình lấy nó ra, để mình để thịt tái lên tô. Sau đó mình vớt cái giò chiên còn cái chỗ này, còn cái nồi lớn á, mình bỏ nó lên trên cái tô. Nhớ để lên trên tô. Sau đó mình để hành lên và hành tây lên tô phở. Đây là cái bê window của nhà mình đó. Và tô phở đã xong. Mình ăn kèm với giá và rau quế, tương ăn phở và tương ớt. Chúc các bạn enjoy, xem vui vẻ, nhớ like and share để xem những video kế tiếp. Cảm ơn các bạn rất nhiều.